Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái video mới bữa nay á, thì tôi sẽ mang đến cho các bạn một cái lời giải đáp cho một cái thắc mắc mà tôi nhận được rất là nhiều. Đó là gì? Tại sao đời của tôi không may mắn? Rất nhiều người hỏi tôi câu này các bạn. Tôi năm nay 70 tuổi rồi mà sao đời tôi không may mắn gì cả? Ê, cái này tôi nói giỡn đó các bạn. Thực ra 70 tuổi thì không tới mức đâu. Nhưng những cái câu hỏi kiểu như là tôi 30 tuổi mà đời tôi chưa bao giờ cảm nhận một cái sự gọi là thuận lợi trong tình duyên, trong công việc, trong sự nghiệp. Cái này thì tôi nhận nhiều à. Mà 30 tuổi là hơi sớm đó. Rất nhiều người 40 tuổi, 50 tuổi vẫn tâm sự với tôi là đời họ hầu như không có một cái sự may mắn to lớn nào hết. Không có một cái cú mà kiểu như bùm một cái là cuộc sống sang trang thăng hoa. Mà đời họ cứ cà giật sập sình mãi như vậy. Sự may mắn với rất nhiều người đó là một cái điều rất chi là xa xỉ. Đặc biệt là những cái sự may mắn lớn, những may mắn liên quan tới tiền bạc, liên quan tới sự nghiệp. Thế thì ở đây có một cái điều gì uẩn khúc hay không? Có một cái sai lầm gì hay không? Có một cái điều gì mà những người ít may mắn họ không nhận ra hay không? Có lẽ là có đó các bạn. Và cái bài ngày hôm nay tôi sẽ nói bằng kinh nghiệm, bằng sự quan sát, bằng sự học hỏi của tôi trong chính cuộc đời thực. Tôi sẽ mang đến cho các bạn những đáp án. Cùng xem ha. Rồi, hello các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình ngày hôm nay. Và chúng ta xoáy thẳng vào cái câu hỏi ở trên tiêu đề của chúng ta các bạn ha. Tại sao đời bạn không may mắn? Và liệu có một cái sai lầm tai hại nào hay không? Tôi sẽ trả lời trực tiếp cái câu hỏi này, nhưng không trả lời bằng một cái định nghĩa bình thường, mà tôi sẽ trả lời bằng một cái ví dụ tượng hình. Và tôi tin chắc đây là cách dễ hiểu nhất, thuận lợi nhất để các bạn có thể hiểu rõ cái câu trả lời cốt lõi, cái lý do lớn nhất của việc tại sao đời bạn lại không may mắn ha. Thì bây giờ tôi sẽ đi liền vô cái ví dụ, và tôi nhắc trước với các bạn nha, cái ví dụ thoạt đầu có thể rất chi là không liên quan, nhưng hãy nghe tới hết ví dụ. Tôi chắc chắn một điều, ai nghe hết rồi cũng hiểu, tại vì tôi chuẩn bị cái phần này kỹ lắm ha. Bây giờ nè, tưởng tượng nè, bây giờ có hai đội đá banh đá với nhau. Các bạn nào không thích đá banh thì vẫn cứ nghe ha. Hai đội đá banh đá với nhau, tạm gọi là đội A và đội B đi. Một trận đá banh có 90 phút thì hai đội đá với nhau tới phút thứ 85 rồi. Có nghĩa là gần hết trận rồi mà vẫn không bên nào thắng bên nào hết, vẫn tỷ số không đều. Thì ở đây á, đội A mạnh hơn đội B. Thành ra những cái phút cuối trận á, đội A tấn công đội B rất là nhiều các bạn. Tấn công dồn dập luôn nhưng vẫn không vào các bạn. Sút quá trời sút luôn, vẫn không vào. Trời ơi, nó tức gì đâu á. Phút 85 vẫn chưa có kết quả. Phút 86 vẫn chưa có bàn thắng. Phút 87, 88, 89 vẫn chưa có bàn thắng. Nhưng một điều thần kỳ xảy ra. Phút thứ 90, tự nhiên cái anh bên đội A đó, ảnh sút trái banh trúng tay của cái anh bên đội B. Mà các bạn biết á, là trong đá banh á, ở trong vòng cấm mà cái tay của cái anh kia, cái tay của cái anh đội nhà mà bị đụng vô trái banh, có nghĩa là phạt đền các bạn. Phạt đền 11 mét. Trời ơi, hên quá. Má ơi, đá 90 phút mà không có bàn thắng nào. Tự nhiên cái phút cuối cùng các bạn, bên kia để bóng chạm tay được trái phạt đền. Thì nhờ trái phạt đền này, cái anh bên đội A sút một phát vô luôn các bạn. Vậy là thắng tỷ số 1-0. Đội A đoạt cúp luôn. Coi như cái trận này là trận chung kết luôn đây. Quá may mắn, đúng không? Trời ơi, cái phút cuối cùng tự nhiên cái được trái phạt đền. Hên quá trời hên. Bao nhiêu vinh quang ập tới chỉ bằng một giây phút của sự may mắn. Hên quá được trái phạt đền. Đúng không? Các bạn công nhận không? Rõ ràng là hên chứ đá 90 phút có vô đâu. Tự nhiên phút cuối cùng được trái phạt đền. Giống như trên trời rớt xuống vậy đó. Đúng là trời độ mà. Nói giỡn là như vậy, trời độ. Thế thì các bạn thấy trong tình huống này có may mắn không? Quá may mắn chứ gì nữa. Và cái sự may mắn này mang lại vinh quang cho đội A và mang lại cái nỗi buồn tột cùng cho đội B. Đúng không? Và tôi tin rằng đây là cái may mắn mà ai cũng ao ước trong cuộc sống này. May mắn gắn liền với vinh quang. Ai cũng coi cái này là may mắn hết. Nhưng bây giờ tôi hỏi bạn nè, sẽ như thế nào nếu đội A họ không tấn công? Họ ngủ ở bên cái sân nhà của họ đó. Họ nằm đó họ ngủ, họ không tấn công. Họ không dồn ép, họ không tiến lên, họ không nhúc nhích. Thì tôi hỏi bạn, trái phạt đền đó có tới hay không? Nếu không tấn công thì có cái cơ may nào để họ hưởng trái phạt đền đó hay không? Không bao giờ có. Trái phạt đền đó đúng là may mắn thật, nó rớt xuống bất ngờ thật, nhưng nó là kết quả của sự tấn công, kết quả của sự nỗ lực, của sự dồn ép. Chứ đội A mà họ ngủ bên sân nhà của họ thì không bao giờ tồn tại một trái phạt đền, đúng không? Vậy thì chúng ta luôn luôn hỏi cái việc là làm sao có may mắn. Nhưng liệu chúng ta có bao giờ đi xa hơn một bước nữa hay không? Cái gì sinh ra may mắn? Cái gì sinh ra may mắn? Thì cái chỗ này nè, chính là cái chỗ phân biệt giữa những người cả đời không bao giờ may mắn và những người thường xuyên gặp may mắn. Họ không hiểu cái chỗ này nè, cái gì sinh ra may mắn.
Những cái người mà cả đời không bao giờ gặp may mắn, họ thực sự tin rằng may mắn là một cái điều gì đó ở không làm gì tự nhiên nó rớt xuống. Ví dụ như trúng số, ví dụ như cứ đi làm tàm, không nâng cấp bản thân gì hết, ngồi đó mà mơ ước gì mình may mắn mình được làm quản lý, ngồi đó mà mơ ước gì mình may mắn mình được làm chủ, ngồi đó mình mơ ước gì may mắn mình thành tỷ phú. Thế thì nếu các bạn mơ như vậy, có khác gì các bạn đi đá banh á, mà các bạn nằm ngủ ở bên sân của mình á, và các bạn hy vọng là mình có thể thắng người ta 1-0, 2-0, 3-0. Các bạn thấy có gì sai không? Đây là cái căn nguyên đó các bạn. Đây là lý do đó. Ai trong chúng ta cũng phải hiểu cái gì sinh ra may mắn. Và với bản thân tôi nha, khi mà tôi đúc kết á, thì tôi thấy á, có 2 yếu tố thực sự sinh ra may mắn. Chỗ này các bạn nghe cho kỹ nha. Có 2 yếu tố sinh ra may mắn. Một là bạn phải biết chơi cái trò chơi đó. Cái trò chơi mà bạn muốn sự may mắn á, bạn phải biết chơi nó, thậm chí là chơi giỏi. Và thứ hai, đó là hãy chơi một cách kiên trì, chơi lâu dài. Nếu bạn có 2 cái đó thì may mắn sẽ tìm tới bạn. Còn nếu bạn không có 2 cái đó, bạn suy nghĩ may mắn là một cái điều mà tự nhiên trên trời rớt xuống, thì cả cuộc đời của bạn coi chừng đó sẽ không bao giờ có cái sự may mắn đâu. Quay trở lại với cái ví dụ về đội bóng, 2 cái thành tố bạn thấy tôi nói đó hiển hiện rất là rõ trong một cái trận bóng này. Một là biết chơi và chơi giỏi, và 2 là kiên trì. Đội A đã chơi giỏi, đã tấn công giỏi và họ kiên trì tấn công thì cơ may xuất hiện với họ. Đơn giản vậy thôi các bạn, đơn giản vậy thôi, đúng không? Thành ra sau cái ví dụ số 1 này tôi mong bạn hiểu nha. Nãy giờ có thể có nhiều người không thích đá banh, thì thôi tôi không thể nào tôi lấy 1000 cái ví dụ để ai cũng có thể hiểu được. Nên các bạn thông cảm, tôi lấy một cái ví dụ mà có thể rất nhiều người sẽ hiểu. Cuối cùng hết, tôi mong các bạn tới giờ phút này nắm thật kỹ giùm tôi cái công thức sinh ra may mắn. Một là bạn phải biết chơi cái trò chơi đó, thậm chí là chơi giỏi. Và thứ hai là chơi một cách lâu dài kiên trì, thì những người đó may mắn sẽ tới. Và đừng bao giờ rớt vào cái nhóm thứ hai nha, là cái nhóm mà không bao giờ trả lời được cái câu hỏi là cái gì sinh ra may mắn. Và họ sống theo cái chế độ giống như đi đá banh, đó là nằm ngủ ở bên sân của mình á, không muốn đá luôn và hy vọng thắng người ta. Cái điều buồn cười như vậy lại xảy ra cực kỳ phổ biến trong cuộc sống này. Đó là cái điều đáng buồn đó các bạn. Hãy nhớ thật kỹ cái điều này ha. Rồi, như vậy là các bạn vừa nghe xong một cái ví dụ ẩn dụ ha. Một cái ví dụ ẩn dụ về cái việc tại sao đời mình không may mắn. Đó là vì mình đã mắc một cái lỗi, một cái sai lầm tai hại. Mình đã không trả lời được cái câu hỏi cái gì sinh ra may mắn. Và tôi hy vọng cái ví dụ tưởng tượng về trận đá banh đã giúp các bạn hiểu rõ. Thì thôi, sau khi tưởng tượng thì mình phải quay về đời thực, đúng không? Và trong những cái bài giảng, những video của tôi thì tôi rất lấy những cái ví dụ thực tế trong đời sống. Những cái ví dụ mà có thể rất nhiều người quan tâm, đúng không? Vậy thì bây giờ các bạn đang quan tâm cái gì nhất? Nếu nhắc tới sự may mắn các bạn, chắc là tiền, đúng không? Trò chơi kiếm tiền. Đương nhiên ở cuộc sống này thì có rất nhiều cách kiếm tiền. Tôi đang nói những cách lương thiện. Có rất nhiều cách để kiếm tiền, các bạn đồng ý không? Đi làm mướn các bạn cũng có thể kiếm tiền. Nếu các bạn làm ở những cái cấp quan trọng. Kinh doanh offline các bạn cũng có thể kiếm tiền. Kinh doanh online các bạn cũng có thể kiếm tiền. Thậm chí bán rau củ quả bạn cũng có thể kiếm tiền. Bán sầu riêng bạn cũng có thể kiếm tiền, đúng không? Làm cầu thủ bạn cũng có thể kiếm tiền. Làm ca sĩ, làm người sản xuất âm nhạc bạn cũng có thể kiếm tiền. Có rất nhiều cách để kiếm tiền. Và cũng có rất nhiều cái sự may mắn xảy tới với những người kiếm được nhiều tiền, cho dù trong lĩnh vực nào đi chăng nữa ha. Thì thôi tôi gọi chung nguyên cái cục đó, dù cho bạn đang làm nghề gì cũng được, tôi gộp chung lại đi thành một cái gọi là đại diện đi cho dễ nói, đúng không? Trò chơi kiếm tiền. Làm sao may mắn trong trò chơi kiếm tiền đây? Nếu lương mình đang là 5 triệu, làm sao mình may mắn và mình được 20 triệu, đúng không? Và nếu lương mình đang là 10 triệu, làm sao mình may mắn mình được gấp mấy lần đó? May mắn ở đâu? Trời ơi, may mắn ở đâu ông trời ơi, ngó xuống mà xem. Nhiều người sẽ than như vậy đấy. Thế thì các bạn còn nhớ cái công thức không? Cái công thức mà tôi nói ở cái phần đầu tiên á. 2 cái thành tố cực kỳ quan trọng để các bạn có thể đẻ ra được may mắn dù cho bạn làm cái gì. Một là bạn biết chơi trò chơi đó, cụ thể ở đây là trò chơi kiếm tiền. 2 là bạn chơi nó lâu dài kiên trì. Và bây giờ tôi sẽ bước từng cái ra, tôi nói thật kỹ cho các bạn nghe. Biết chơi một trò chơi và chơi thành thạo là cái thành tố cực kỳ quan trọng. Nhưng quan trọng như thế đó mà nhiều người lại không ý thức được các bạn. Nói ra thì hơi buồn, nhưng mà cái câu trả lời thực sự mà tôi nhìn thấy trong cuộc sống này á, nhiều người thất bại vì họ không đủ trình độ. Con này đau lắm nha, con này thốn lắm á. Nhưng mà ít ai đủ dũng cảm để chấp nhận, đặc biệt là khi mình thất bại. Đôi khi lý do đơn giản là do mình không đủ trình thôi các bạn. Mình thua thì có nghĩa là có cái gì đó mình không bằng người ta. Có ai đó ngồi cái chỗ mà mình nhắm và họ thắng mình rõ ràng như vậy mà mình vẫn nghĩ là mình giỏi hơn người ta, thì rõ ràng mình có cái gì đó bậy bậy. Tôi nói thiệt, bây giờ tôi lấy một cái ví dụ rõ ràng luôn đi. Cần một cái ngành nghề cụ thể gì đó để các bạn dễ hình dung ha. Thí dụ bây giờ bạn có một cái mong muốn đi, là trở thành một người lập trình Android thành công. Bạn muốn có một cái app Android ở trên Google Play
có khoảng 50.000 người tải về. Coi như là như vậy cũng khá thành công rồi đúng không? Ok, đó là cái bạn muốn đó. Nhưng rất có thể bạn chưa đạt được. Và nếu mà bạn chưa đạt được, bạn nhìn những người đạt được đó, rất có thể bạn sẽ có những cái sự theo dệt trong đầu mình. Cái thằng đó có cái app có hay ho gì đâu, vậy mà được cả triệu lượt tải về. Mày hên con ơi, mày hên. Còn tao chả có gì hên cả, tao xui, chứ tao cũng giỏi á. Đúng không? Đây là suy nghĩ của rất nhiều người, nhưng đừng nghĩ như vậy các bạn. Đừng nghĩ như vậy. Vì chúng ta luôn phải suy nghĩ về cái câu hỏi cái gì có trước may mắn. Và có hai cái có trước may mắn. Một là hãy thật giỏi trò chơi đó. Hai là kiên trì. Giỏi trò chơi đó là gì? Trò chơi về lập trình một cái app ở trên Android. Bạn có giỏi thật không? Giỏi ở đây là gì? Một là giỏi về chuyên môn. Giỏi về chuyên môn có nghĩa là bạn cần phải có khả năng code được một cái app thực sự chất lượng. Đó là bước 1 của bạn đấy. Hy vọng là bạn đã vượt qua được cái bước đó. Nhưng đã xong chưa? Chưa xong. Tại vì nếu mà bạn code được một cái app thôi đó thì bạn đừng có up lên. Bạn đừng có up lên Google Play. Nếu mà muốn trở thành một người lập trình Android thành công và được nhiều người bước tới thì biết về kỹ năng lập trình thôi chưa đủ. Nếu mà chỉ biết về kỹ năng lập trình đơn thuần thôi á, thì thôi mình code ra được một cái app, mình cứ rủ bạn bè, bà con, dòng họ, con cái, anh chị em xài thôi, đừng up lên. Tại vì một khi đã up lên thì không ai coi đâu, không ai tải cái đó về đâu, tại vì họ làm sao biết có cái app của mình, họ tải về. Có bao nhiêu triệu cái app và mình là một cái app đơn lẻ trong cái triệu app đó thì sao người ta biết. Thế thì nếu mà chỉ biết lập trình thôi á thì vẫn chưa gọi là biết chơi cái trò chơi đó. Đừng có lầm, phải biết thêm gì? Biết thêm về kỹ năng quảng bá app ở trên App Store. Phải biết tối ưu hóa bộ máy tìm kiếm ở trên App Store. Cái đó phải giỏi nha. Phải biết về tiếp thị trực tuyến. Cái đó phải giỏi nha. Phải biết thêm về design, thiết kế đó. Tại vì cái app nhiều khi là code thì đẹp, nhưng mà cái phần art, cái phần mà hình ảnh mà nó xấu quá thì cũng chả ai thèm xài. Lại phải biết thêm cái đó. Ở đây tôi đang nói giả sử bạn là một nhà phát triển ứng dụng độc lập nha. Còn nếu bạn là một công ty thì nó là câu chuyện nó lại khác. Thì các bạn thấy tôi kể sơ sơ như đó đó, đúng không? Bạn phải biết hết cái đó. Mà chưa hết nha, bạn phải có thêm kỹ năng nghiên cứu thị trường nữa. Bạn phải làm ra được một cái app, một cái ứng dụng mà người ta có nhu cầu sử dụng. Đó là kỹ năng nghiên cứu thị trường đó. Làm ra cái mà người ta cần thì mới thành công được. Bạn thấy không? Kể sơ sơ mấy cái, bạn phải biết hết thì tôi mới gọi là bạn biết chơi trò chơi đó và chơi giỏi. Còn nếu bạn chỉ biết một khúc nhỏ nhỏ thôi thì khó lắm bạn. Tôi nói thật khó lắm. Bạn chơi không lại người ta đâu. Cùng lắm bạn giỏi một mặt, đúng không? Bạn giỏi cái mặt lập trình thôi. Nhưng mà người ta giỏi 5 mặt, 10 mặt. Mà cái trò chơi này cần tới 5-10 mặt lận mà. Sao bạn chơi lại người ta? Thì bạn thua là đúng. Và cả cuộc đời mình không may mắn là đúng. Bạn hiểu không? Thành ra muốn chơi trò chơi đó và muốn có may mắn thì phải có cái đầu tiên. Đó là chơi giỏi. Và cái thứ hai, chơi giỏi thôi cũng chưa đủ. Phải chơi lì, chơi dai. Phải kiên trì với nó. Tại vì ai mà thành công sau 1-2 bước được đâu. Phải kiên trì, làm. Có thể làm lần đầu, thất bại, làm lại lần 2, làm lại lần 3. Rồi có thể lần thứ 4, bắt đầu nó bùng nổ lên, nó thành công. Kiên trì. Đó, đến một ngày đẹp trời, tự nhiên một cái app mình làm đơn giản thôi, nó cũng chả có gì đặc biệt. Tự nhiên nó bùng lên cái các bạn, nó bùng lên cái. Ai cũng biết tới. Đời nhiều khi nó ngộ vậy đó, nhưng những cái kiểu may mắn như vậy đâu có phải tự nhiên sinh ra. Những cái kiểu may mắn như vậy luôn luôn là tập hợp của hai yếu tố mà tôi vừa nói với các bạn. Bạn phải nhớ thật kỹ cái điều đó. Đời bạn chưa may mắn là vì hai cái thành tố may mắn bạn đang không có. Nó cũng y hệt như đá banh thôi, phải tấn công liên tục thì hên mới sinh ra được một trái phạt đền, hên đối thủ nó mới đá phản lưới nhà chứ mà nằm không nhúc nhích thì sao mà may được. Vậy thì bây giờ nói cụ thể hơn nữa luôn về may mắn cho những trường hợp cụ thể không may mắn. Ví dụ tình duyên đi, tại sao nhiều người không may mắn trong tình duyên? Đương nhiên sẽ có nhiều người bảo là duyên số, đúng không? Thì thôi tôi không bàn về tâm linh nha, tôi chỉ dùng mắt thấy tai nghe, nhìn những người tạm gọi là ế trong cuộc sống của tôi. Và tôi thấy thực ra cái sự không may mắn trong tình duyên nó vẫn là hai cái điều này thôi các bạn. Cái điều sai lầm lớn nhất, người ta cứ nghĩ là cứ yêu theo bản năng là xong chuyện. Nhưng mà thực ra tôi thấy mọi thứ nên có một chút hay là nhiều chút trí tuệ ở trong đó thì nó sẽ ok hơn. Tại vì bản năng của con người là gì? Tham sân si. Đúng không? Ai mà không có những cái đó. Thế thì bản năng thì cứ để những cái đó nó to, nó bự, nó thoải mái, cọc cằn cáo bẳn. Cứ bảo là tôi sống theo bản năng. Tôi giận là vì tôi bản năng thôi chứ tôi tốt lắm. Tôi tham lam là tại vì bản năng thôi chứ thực ra tôi cũng tốt lắm. Nếu nó không có trí tuệ để mà kìm kẹp những cái điều đó và mình hoàn thiện tốt hơn, hướng về những điều tốt hơn thì ai mà yêu mình. Nếu mà mình ích kỷ quá thì ai mà yêu mình. Thành ra may mắn trong tình duyên nó vẫn là hai thành tố. Một là bạn phải biết chơi cái trò chơi đó. Tôi dùng cái chữ trò chơi ở đây có nghĩa là dùng trong cái nháy thôi nha. Dùng trong cái dấu nháy, dấu ngoặc kép.
để mà thân thiện gần gũi hơn về mặt ngôn từ với các bạn thôi. Chứ đừng có xem là tôi coi thường những cái chuyện quan trọng tình yêu sự nghiệp như một trò chơi nha các bạn, đừng hiểu lầm như vậy ha. Yếu tố đầu tiên là chơi giỏi trò chơi đó, và yếu tố thứ hai là kiên trì. Chơi giỏi là làm sao? Khả năng tâm lý của bạn tới đâu? Khả năng thấu hiểu đồng cảm chân thành của bạn tới đâu? Đôi khi có người khả năng tâm lý thấu hiểu bằng không. Nhiều khi sống mấy chục năm trên đời không có khả năng chia sẻ với người khác, thì như vậy khó lắm. Đó là cái phải học. Rồi thêm cái nữa, nói gì nói, các bạn có thực mới vực được đạo. Cũng phải lo cho xong cái phần sự nghiệp chút xíu. Tại bây giờ đói quá, hai người ngồi mà ôm bụng đói thì yêu nhau khó lắm các bạn. Mình cũng phải lo được cái phần tài chính, đúng không? Rồi mình cũng phải có những cái sự đối mặt với những cái tính xấu của nhau. Tất cả những cái đó đều là kỹ năng cần học hết. Và thực ra cái bài trước cái bài này á, tôi có nói về hai cái khái niệm. Một là cái kỹ năng nó nương theo một cái câu tục ngữ là đất lành chim đậu đó. Và thứ hai là cái quy tắc là đoạn giữa đường á. Các bạn cứ vào YouTube gõ từ khóa phát triển toàn diện web 5 ngày thì sẽ ra cái bài đó ha. Thì tôi cũng đã có chỉ những cái kỹ năng rất cần thiết, không chỉ là trong tình yêu đâu, mà còn ở trong những cái vấn đề khác, sự nghiệp các thứ. Mình biết chơi trò chơi đó không có nghĩa là mình không thất bại, nhưng nó giảm cái xác suất xuống rất là nhiều các bạn. Nó giảm nhiều lắm. Và khi mình chơi giỏi trò chơi đó thì tự nhiên mình trở thành một người thu hút thật sự. Và mình sẽ không còn những cái lời than vãn giống như tình duyên lận đận nữa. Sẽ không còn nữa các bạn. Tôi nói thật, bạn sẽ biết khổ đó, sẽ biết sướng đó, sẽ biết đau, sẽ biết buồn, sẽ biết vui đó. Nhưng cái sự hiểu biết của bạn về những cái việc đó rất là sâu sắc, chứ không phải là những lời than vãn và đổ lỗi cho cái sự không may giống như bây giờ. Thật ha. Đó là thành tố đầu tiên, chơi giỏi. Thành tố thứ hai là gì? Kiên trì. Tại vì ngày 1, ngày 2 cho dù bạn có biết thật nhiều thứ, nhưng bạn sẽ rơi vào cái tình huống cài giật. Hôm nay bạn nhớ bạn làm, ngày mai bạn quên. Bạn không có đủ sự kiên trì thì cái trí tuệ của bạn dần dần nó sẽ rớt dần. Y như đi tập gym thôi, bây giờ body có đẹp cách mấy mà không tập nó cũng nhão cơ. Câu này tôi nói các bạn nhiều đúng không? Thì trong cái việc gì cũng vậy, muốn may mắn thì phải liên tục thì may mắn sẽ tới thôi các bạn. Cái bông hoa nó muốn nở thì nó cũng phải từ cái hạt lên cái cây, ra cái nụ, rồi từ từ nó mới nở hoa được chứ. Thì cái gì mà không cần thời gian. Cái sự kiên trì ở đây cũng là một cái hình ảnh ẩn dụ của thời gian thôi. Chứ bạn bắt nó chín ép làm sao nó chín được, đúng không? Rồi ví dụ nhân viên văn phòng muốn thành công thì sao? Cũng vậy thôi, muốn may mắn. Bạn chơi giỏi trò chơi đó chưa? Trò chơi về cách gây dựng lòng tin của người khác, trò chơi về đối nhân xử thế, trò chơi về giao tiếp, trò chơi về việc làm thật tốt công việc mình được giao, về năng lực công việc. Bạn phải chơi giỏi tất cả chứ. Còn bạn giỏi 1-2 thứ, bạn dở tới 7-8 thứ thì bạn đòi người ta tưởng thưởng thì khó lắm các bạn. Tại vì môi trường công việc đó, cạnh tranh nó ghê lắm các bạn. Cái người mà ngồi được cái vị trí đó chỉ có một thôi, mà cái số người mà lăm le đó có thể là 10 người, 20 người. Thì tỷ lệ chọi ở đây là 1:20. Thì cái người quản lý họ chọn ra cái người mà theo họ là phù hợp nhất, chứ mắc gì họ phải chiếu cố bạn, mắc gì họ phải ưu ái bạn, đúng không? Thế thì người quản lý sẽ không bao giờ thay đổi đâu. Chỉ có mình phải thay đổi cho phù hợp với cái view, cái góc nhìn của họ để mà thăng tiến thôi. Còn không thì mình phải đi tới nơi khác. Thành ra bạn phải chơi thật giỏi trò chơi đó. Bạn phải xác định cái trò chơi này tại công ty này để thực sự chơi giỏi thì cần những thành tố nào. Bạn phải ngồi suy nghĩ về việc đó. Mà thực ra tôi cũng vừa kể ra những cái mà tôi nghĩ cũng khá đầy đủ cho cái môi trường công sở đó. Cái việc mà chiếm lòng tin của sếp là cái quan trọng nhất. Rồi sau đó là tới năng lực, đúng không? Năng lực rồi tới giao tiếp, tới đối nhân xử thế, tới cái việc quản lý những mâu thuẫn. Tại nơi đó học hết các bạn, những thứ đó phải học. Chứ mà ngơ ngáo là không tồn tại nổi đâu. Nếu bạn thực sự tham vọng và muốn may mắn và muốn vươn lên thì bạn phải học. Đó. Và đặc biệt sau khi học ok giỏi rồi thì cũng chưa đủ nữa. Phải từ từ kiên trì chờ thời cơ. Nhiều khi nó cũng phải có thời cơ chứ. Ví dụ bạn muốn làm quản lý thì cái ông quản lý hiện tại ông phải được thăng chức lên thì mới trống cái chỗ cho bạn ngồi chứ. Chứ bây giờ bạn bắt người ta phải đuổi ông quản lý hiện tại cho bạn lên làm liền đó. Gì kỳ vậy ba. Nên bạn gấp quá thì bạn cũng bất an lắm nha. Làm nhà đầu tư mà muốn may mắn thì cũng cần hai yếu tố đó. Làm video up lên YouTube mà muốn may mắn cũng cần yếu tố đó. Mở quán cà phê cũng cần hai yếu tố đó. Bạn phải hiểu thật sâu thật sắc nha, chứ không là dễ xui lắm. Ok bà con cô bác, một cái bài về may mắn, và tôi hy vọng là sau bài này chúng ta đã hiểu được cái công thức ha, gọi cho vui ha, cái công thức tạo ra may mắn, sản xuất may mắn. Và tôi nghĩ cái công thức đó rất lành mạnh, không hề ảo, không hề trên mây, không hề cái kiểu mà may rủi. Mặc dù là tạo ra may mắn nhưng không hề có sự may rủi ở đây, chơi vậy nó mới sốc ha. Tôi hy vọng tất cả mọi người sẽ thu gặt được một cái điều gì đó tích cực trong cái bài này. Như vậy thôi là tôi quá vui rồi. Và có một cái điều hiện hữu bây giờ tôi đang rất vui. Có nghĩa là nếu mà ai đó tới thời điểm hiện tại mà vẫn còn đang nghe thì có nghĩa là các bạn đã dành cho tôi rất nhiều thời gian.
Tôi thực sự cảm ơn các bạn, thực sự trân trọng những điều đó. Tôi nói thật tận đáy lòng luôn. Trên YouTube bây giờ rất nhiều video mà các bạn vẫn ngồi và coi tôi tới cái giây phút cuối của cái bài này, thì thực sự tôi cảm thấy mình cũng là một cái người may mắn trong cái ngày hôm nay. Tôi cảm ơn các bạn nhiều lắm, tôi biết ơn điều đó ha. Thôi bây giờ mình sẽ tạm chia tay nhau. Bye bye và xin hẹn gặp lại ở cái bài tiếp theo các bạn nha.